Hôm nay ngày 22 tháng 7 năm 2024, dự báo thời tiết tại Hải Phòng là có bão, mưa rất là to. Các bạn đang theo dõi trên màn hình đây là ở Đông Khê về Hải Phòng, mưa rất là to. Đấy, bắt đầu là giông bão đã về và các quán hàng ăn như vậy là vẫn rất là đông người các bạn, nhất là quán lòng lợn rất là đông người luôn. Toàn chị em phụ nữ mua lòng lợn, trứng hổ phải nói là như vậy là chị em phụ nữ còn nổ hơn là đàn ông. Trời mưa này thì mua lòng lợn về ngồi nhâm nhi chén rượu trên đường thứ tuyệt vời.